Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với review phim hay. Hôm nay, mình sẽ review cho các bạn xem một bộ phim giả tưởng. Đó chính là Aquaman, Đế vương Atlantis. Nào, chúng ta cùng nhau xem phim thôi. Vào một đêm mưa lớn, tại vùng biển bên, có một người trông giữ ngọn hải đăng, tên là Thomas. Ông đã vô tình cứu được một người phụ nữ đang bị thương ở bờ biển. Người phụ nữ này đang mang bộ đồ giống như một người cá. Rõ ràng cô ấy không phải là người của thế giới này. Sau khi Thomas cứu người phụ nữ và đưa vào nhà để chăm sóc, anh đã hỏi về mọi việc đã xảy ra với cô ấy và biết được thân phận của người phụ nữ. Người phụ nữ này chính là nữ hoàng của đại dương Atlantis. Sau một hồi nói chuyện với nhau, hai người đã bắt đầu có tình cảm với nhau và đã quyết định sống chung với nhau. Không lâu sau đó, hai người đã sinh ra một cậu con trai và đặt tên cho cậu con trai là Arthur. Tiếc rằng, ngày tháng hạnh phúc chưa được bao lâu thì đã bị vua của Atlantis đã phái những tên lính lên để bắt nữ hoàng về. Vì muốn để cho con trai và Thomas được an toàn, nữ hoàng chỉ còn cách quay về với đáy biển. Trên mình mang dòng máu của Atlantis, Arthur từ nhỏ đã có khả năng giao tiếp với các sinh vật dưới biển. 20 năm sau, có một lần khi các tên cướp biển định cướp con tàu ngầm hạt nhân. Người đàn ông đầu chọc này chính là chỉ huy của tàu cướp biển. Còn tên thanh niên cao to đen hôi này chính là con trai của ông ta. Họ đều là những hải tặc thành công giết được thủy thủ đoàn và cướp con tàu hạt nhân. Trong lúc bọn họ chuẩn bị rời đi, thì đột nhiên con tàu trở nên rung chuyển. Một người đàn ông như một vị thần đang đẩy một con tàu khổng lồ lên khỏi mặt nước. Anh ta được mọi người biết đến với cái tên Aquaman. Những loại đạn dược bình thường không thể nào làm khó được anh. Anh, thân trần, chỉ cần một chiếc khiên là có thể giải quyết xong bọn cướp biển. Trong mắt anh, những tên cướp biển đều là những con muỗi, một người đánh cả trăm người là chuyện bình thường. Anh đã giải cứu cho tất cả thủy thủ đoàn. Tên hải tặc cao to đen hôi đã lao vào đánh anh, nhưng cũng bị anh đánh cho sấp mặt. Anh đã bị ăn nguyên con đạn đại bác vào người, nhưng cũng chỉ làm anh bất tỉnh tạm thời. Anh nhanh chóng đứng dậy, lấy một cây sắt phóng rim ông ta vào tường. Ông ta không phục, tiếp tục bắn thêm một phát đạn nữa, khiến cho quả ngư lôi đè vào chân ông ta. Thấy bố mình đang chịu đau đớn, tên da đen cầu xin anh giúp đỡ, nhưng anh lại nói, ngươi đã hại chết biết bao nhiêu người, đi mà xin lòng khoan dung của biển cả. Sau đó, anh quay lưng bỏ đi. Không cứu được bố, tên hải tặc cao to đen hôi căm hận Aquaman vô cùng. Chẳng bao lâu sau, người con cùng mẹ khác cha của Aquaman dùng cá mập để làm phương tiện di chuyển đến gặp vị vua tóc đỏ trước khi Atlantis chưa bị chìm. Nơi đây chính là nơi họp chính sự của cả 7 vương quốc. Hoàng tử nói, nếu 7 vương quốc bắt tay với nhau để chống lại sự xâm lược của loài người, thì họ sẽ là vương quốc mạnh nhất trên thế giới. Đang nói chuyện với nhau thì một con tàu ngầm lao vào tấn công họ. Vị vua tóc đỏ bắn hủy diệt ngư lôi do con tàu bắn ra. Sau đó, hoàng tử đã nhanh chóng lao lên phá hủy con tàu chỉ với một đòn đánh của anh ta. Sau sự việc này, vị vua tóc đỏ rất tức giận, đồng ý bắt tay với hoàng tử để tấn công lại loài người. Nhưng ông không hề biết rằng chính hoàng tử là người đã thuê tên da đen để tạo ra màn kịch này, để lấy được sự đồng ý của vị vua tóc đỏ. Lúc Aquaman đang chở bố về nhà, anh vô tình nhìn thấy một cơn sóng thần đang ập đến, rồi nhanh chóng cuốn lấy cả hai đi. Aquaman đang cố gắng tìm bố trong làn sóng hỗn loạn, nhưng anh không thể xác định được phương hướng. Rất may, cô công chúa Mera, con của vị vua tóc đỏ, đã tách dòng nước ra để cứu bố anh. Cơn sóng thần đã khiến cho các vùng biển trên thế giới bị ảnh hưởng nghiêm trọng. Công chúa Mera nói với Aquaman rằng Atlantis đã bắt đầu phát động cuộc chiến, và chỉ có anh mới có thể ngăn chặn được tất cả. Lúc anh còn nhỏ, Vulko vẫn thường dạy võ cho anh. Vulko tin rằng anh sẽ là cầu nối giữa con người trên cạn và dưới biển. Sau đó, Aquaman và Mera cùng nhảy xuống đáy biển, họ cùng nhau tiến vào trong vương quốc. Anh thẫn thờ trước một thế giới tuyệt đẹp và lung linh, đầy sắc màu. Dưới sự dẫn dắt của Mera, họ dễ dàng vượt qua khu kiểm tra an ninh một cách dễ dàng. Họ đến một con tàu bị hỏng. Ở đó, họ cùng Vulko, người thầy năm xưa của Aquaman, bàn bạc kế hoạch giải cứu thế giới. Để làm được điều đó, họ chỉ có thể tìm ra cây đinh ba trong truyền thuyết mới có thể ngăn chặn được kế hoạch của hoàng tử. Ngày xưa, vị vua của Atlantis đã sai người rèn lên một cây đinh ba có thể thống lĩnh được cả 7 vương quốc và tất cả các sinh vật dưới nước. Mà lúc đó, con người vẫn còn rất đơn thuần, thì họ đã nghiên cứu ra những loại năng lượng khác nhau. Tuy nhiên, khi ông dùng năng lượng của cây đinh ba thì cũng gây nên một đại nạn kinh hoàng, khiến đại dương nổi giận, nuốt chửng cả vương quốc, cuối cùng họ phải thích nghi sống dưới đáy biển. Ông vua năm xưa tự trách mình nên đã nhốt bản thân cùng cây đinh ba ở một nơi bí mật để không ai có thể tìm thấy. Khi sư phụ của Aquaman tìm được manh mối thì lại bị một trận đột kích của quân lính tấn công. Sau đó một trận chiến quyết liệt diễn ra. Sau một hồi chống trả, Aquaman bị một tên lính giáp đỏ đánh bại và bắt về cung điện của nhà vua.
Anh lao đến hoàng tử và nói, tại sao lại khơi dậy cuộc chiến? Hoàng tử trả lời, không phải vì con người đang phá hủy đại dương này hay sao? Hai người anh em, cùng mẹ khác cha, bất đồng quan điểm. Đã diễn ra một trận chiến để quyết định. Nếu Aquaman bị đánh bại, thì cả vương quốc sẽ nghe theo lời của hoàng tử. Sau đó, hai người lao vào chiến đấu dữ dội, bất phân thắng bại. Nhưng, vì vũ khí của hoàng tử tốt hơn, thì chẳng bao lâu, hoàng tử đã chiếm thế thượng phong. Khi đang chuẩn bị kết liễu Aquaman, thì Mera, mặc dù là vợ sắp cưới của hoàng tử, cô không những không giúp đỡ, mà còn tấn công hoàng tử, để giúp đỡ Aquaman. Hai người leo lên một chiếc phi thuyền, lao đi trong làn đạn, cùng đại bác của những con tàu chiến khác, đang đuổi theo. Cuối cùng, đích thân hoàng tử, lái phi thuyền, đuổi kịp, bắn trúng tàu của họ, làm cho họ rơi xuống vũng dung nham. Thật may, Aquaman từ nhỏ, đã có thể điều khiển được các loài sinh vật ở dưới biển, nên đã nhanh chóng trốn vào miệng cá voi. Sau đó, hai người đã an toàn vào được bờ. Theo như trên bản đồ tìm kiếm, chiếc đinh ba huyền thoại, họ phải đi đến sa mạc, tìm ngôi mộ của vị vua năm xưa. Trên máy bay, Aquaman nói với Mera rằng, hoàng tử, quá tàn bạo, nếu cô kết hôn thì cũng sẽ không có được hạnh phúc. Mera nói, cô đã được đính hôn từ trước, nếu hủy hôn, tất cả người thân của cô sẽ bỏ rơi cô, và cô sẽ bị ném cho bọn quái vật biển sâu ăn thịt. Sau đó, hai người từ trên máy bay, không một đồ bảo hộ, đã lao xuống dưới cát. Rồi sau đó, họ đã trượt xuống một đường hầm của vương quốc sa mạc. Rất may, Aquaman đã cứu Mera một mạng, khỏi rơi xuống vực sâu. Chiếc chìa khóa được nhỏ một giọt nước, khiến ông vua năm xưa nhanh chóng hiện lên và kể hết mọi chuyện về chiếc đinh ba. Sau đó, dưới chân họ khởi động cơ quan. Trong cơ quan vừa nổi lên là một chiếc bản đồ. Trong lúc này, hoàng tử đang ra lệnh cho tên da đen giết chết Aquaman và trang bị cho anh ta một bộ vũ khí không chỉ đẹp mà còn rất lợi hại, chỉ cần bỏ một chút nước biển là có thể bắn nổ cả một ngọn núi. Hiện tại, Aquaman và Mera đã đến một hòn đảo. Cô nàng chưa bao giờ sống ở trên bờ nên có hành động vô cùng kỳ cục. Cô lấy bông hoa hồng ăn một cách ngon lành. Nhưng Aquaman lại thấy rất đáng yêu, anh không hề trách móc mà còn hùa theo ăn một bông khác. Sau đó, hai người đã đến chỗ những bức tượng của các vị vua. Hai người nhìn theo ống nhòm bằng một chai thủy tinh trên bức tượng để tìm ra manh mối nơi cất giấu cây đinh ba. Lúc này, có một nhóm binh lính lao đến. Hắn tung một đòn, khiến cho Aquaman văng khỏi những bức tường. Mera cũng bị đuổi đánh dưới sự đuổi bắt của những binh lính. Tên hải tặc da đen bay lên, định bắn Aquaman, nhưng ngay lập tức Aquaman đã dùng hai quả tạ quăng lên, nhanh chóng giết chết được tên cướp biển. Sau đó, hai người lên thuyền, tiến tới mục tiêu. Ở trên thuyền, Aquaman nhận ra bản chất thật sự của một vị vua, đó chính là tha thứ cho mọi vật. Nếu lúc trước anh tha thứ cho bố của tên hải tặc da đen, thì có lẽ anh ta sẽ không căm hận anh đến như vậy. Hai người rất nhanh chóng đã đến được lãnh thổ của tộc người cá. Những con quái vật biển sâu dùng những biểu hiện rất hung hăng để chào đón họ. Cả hai ném đèn sáng xuống biển nhằm dụ đoàn quái vật hung hãm, rồi nhanh chóng tìm đến cánh cổng bí mật. Khi sang được cánh cổng bí mật thì Mera ngất xỉu. Trong lúc cô sắp bị quái thú ăn thịt thì từ đâu xuất hiện một đòn đuổi đánh quái thú đi. Mera được cứu lên bờ, cô kinh ngạc nhận ra người cứu mình chính là mẹ của Aquaman, nữ hoàng của Atlantis. Còn Aquaman sững sờ không dám tin mình có thể được gặp lại mẹ sau hơn 20 năm xa cách. Năm đó, vì sinh ra Aquaman nên bà đã bị vứt cho quái vật biển sâu ăn thịt, nhưng thật may, bà vẫn sống sót. Cây đinh ba nằm trong hang động được con quái vật to lớn này canh gác. Con quái vật sỉ nhục Aquaman rằng anh chỉ là một đứa con lai tạp, không hơn không kém. Trong những năm qua, đã có rất nhiều người đến đây tìm cây đinh ba, nhưng nó chế nhạo anh là kẻ tệ nhất. Khi con quái vật chuẩn bị tung đòn chí mạng giết Aquaman, thì anh đã giơ tay lên, ra lệnh cho con quái thú phải nghe lời. Aquaman sau đó đã dễ dàng lấy được cây đinh ba quyền năng và triệu hồi năng lực để có thể cai quản muôn loài dưới đáy biển. Sau đó, cả người anh biến thành một bộ áo giáp vàng tuyệt đẹp. Trong lúc này, hoàng tử muốn thống trị thế giới đã nổ ra những trận chiến với những quốc gia không đồng ý hợp tác liên minh, khiến muôn loài dưới biển không thể nào yên. Một cuộc chiến 3 ngày 3 đêm diễn ra trong khung cảnh rực lửa. Khi đang chiến đấu thì từ dưới đáy biển trồi lên một con thủy quái khổng lồ. Mà người cưỡi trên con thủy quái đó là Aquaman, trên tay cầm cây đinh ba huyền thoại sáng rực. Tất cả các chiến binh của hoàng tử xông vào cũng không thể chống lại được con thủy quái khổng lồ. Aquaman cũng dùng cây đinh ba để phát sóng năng lượng, ra lệnh cho các sinh vật biển để đối phó với quân đội của hoàng tử. Chiến hạm của hoàng tử định giết con thủy quái to lớn, nhưng những điều này chỉ để gãi ngứa cho con thủy quái. Sau đó, hoàng tử đã cưỡi con quái thú, muốn giết Aquaman, nhưng không thể. Họ nhảy lên chiếc tàu ngầm đang trồi trên mặt biển và tiếp tục chiến đấu. Với cây đinh ba quyền năng trong tay, hoàng tử đương nhiên không phải là đối thủ của anh. Anh dùng đinh ba ra đòn, quăng hoàng tử ra xa, rồi chặt cây đinh ba của hoàng tử ra làm đôi một cách dễ dàng. Aquaman, anh đã giành chiến thắng áp đảo. Lúc này, mẹ của hai người xuất hiện để giải quyết tranh chấp từ hai người con của mình.
Và thế là, Aquaman đã trở thành vị vua đứng đầu đại dương. Cuối bộ phim, người con của đất, vị vua của biển, lao lên từ dưới đáy biển, tạo thành một cảnh vô cùng rực rỡ. Bộ phim giả tưởng mang tên Aquaman kể về hành trình người đàn ông có thể nghe hiểu tất cả mọi sinh vật dưới biển, sau khi lớn lên có được cây đinh ba và trở thành người mạnh nhất đại dương. Tới đây thôi, hết phim rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video này. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh review phim hay để mình có thể review các bộ phim tiếp theo nhé. Còn bây giờ thì bye bye các bạn.